Chào mừng các bạn đến với kênh Video Kỹ năng, chuyên kênh chia sẻ kỹ năng đoàn, hội, đội, thiếu nhi và các chủ đề cuộc sống. Mình là Thọ. Như đã hứa, hôm nay mình làm video chia sẻ về kỹ năng truyền tin semaphore, cách có thể học thuộc nhanh, nhớ lâu, nhận nhanh, phát đúng. Nào, bây giờ chúng ta cùng bắt đầu. 1. Cách học semaphore thuộc nhanh, nhớ lâu nhất. Từ trước đến nay, cách học semaphore vẫn là lối học cổ điển. Nhớ các ký tự theo bảng chữ cái từ A đến Z. Cách này gây ra khó khăn vì có những ký tự không theo quy luật như G, V, W, X nên các bạn thấy khó học và khó nhớ. Vì vậy, Thọ chia sẻ một cách giúp các bạn mất ít thời gian để học thuộc, có thể nhớ lâu bảng semaphore chỉ trong vòng 1 giờ luyện tập. Semaphore là gì? Là tín hiệu thường được sử dụng trong các ngành hàng hải, địa chất do ông Claude Chappe, người Pháp lập ra năm 1974. Semaphore ra đời trước một giờ. Chúng nhanh hơn người đưa tin đi bằng ngựa trên một quãng đường xa, nhưng ít được bảo mật hơn phương thức truyền tin thay thế nó sau đó là một giờ. Khoảng cách mà semaphore có thể truyền đi bị hạn chế bởi địa hình và thời tiết. Vì vậy, đa số các phương tiện truyền tín hiệu thị giác trong thực tế thường sử dụng nhiều trạm tiếp vận để nối liên lạc những khoảng cách xa hơn. Phương tiện để phát tín hiệu semaphore là hai lá cờ hình vuông mỗi cạnh khoảng 40 cm và được chia theo đường chéo hình vuông thành hai phần màu đỏ và phần màu trắng nếu phát semaphore trên đất liền, hoặc phần màu đỏ và phần màu vàng nếu phát semaphore trên biển. Cách để học thuộc nhanh, nhớ lâu không gì khác ngoài việc rèn luyện thường xuyên. Bạn có thể tập đánh từng ký tự, vừa đánh vừa học sẽ nhớ tốt hơn là học vẹt, kiểu như chữ A là tay trái để trước bụng, tay phải đưa ra 45 độ. Nếu bạn chưa có cờ để tập, có thể dùng 2 tờ giấy hoặc file quyển vở. Video kỹ năng cũng có bán cờ semaphore gắn gỗ trọn bộ đầy đủ. Bạn có thể để lại bình luận hoặc liên hệ số điện thoại ở phần mô tả. Nào, bây giờ hãy học và luyện tập cùng mình. Cách cầm cờ. Ở mỗi nơi sẽ có cách cầm cờ khác nhau hoặc tùy theo cá nhân người phát semaphore. Tuy nhiên, đa số sẽ cầm cờ theo cách tay nắm cờ ở vị trí 2/3 cán cờ, cầm hoàn toàn bên phần cờ màu đỏ. Lưu ý, khi cầm, ngón cái cầm chắc cán cờ, 4 ngón còn lại mở để hạn chế lá cờ bị cuộn tròn khi đánh. Vị trí sẵn sàng. Hai tay xếp cờ ngay ngắn đặt trước bụng. Vị trí này cũng được hiểu là dấu cách giữa hai từ. Bắt đầu phát hoặc kết thúc bản tin. Tay ở vị trí sẵn sàng, đánh các vòng số 8 để người nhận chú ý. Dựa vào vị trí của tay làm chuẩn, ta chia bảng chữ cái semaphore ra thành 7 vòng với 26 ký tự khác nhau. Vòng 1 là vòng chỉ đánh một tay, gồm có 7 ký tự là A, B, C, D, E, F, G, là vòng có nhiều ký tự nhất. Từ vị trí sẵn sàng, ta mở tay phải một góc 45 độ, ta được chữ A. Từ vị trí chữ A, ta mở tay phải tiếp một góc 45 độ nữa, ta được chữ B. Tương tự, từ vị trí chữ B, ta mở tay phải tiếp một góc 45 độ nữa, ta được chữ C. Từ vị trí chữ C, ta mở tay phải tiếp một góc 45 độ nữa, ta được chữ D. Chữ D có 2 cách đánh, có thể đánh tay phải hoặc tay trái đều được. Từ vị trí chữ D, ta mở tay trái tiếp một góc 45 độ nữa, ta được chữ E. Từ vị trí chữ E, ta mở tay trái tiếp một góc 45 độ nữa, ta được chữ S. Từ vị trí chữ S, ta mở tay trái tiếp một góc 45 độ nữa, ta được chữ G. Như vậy, mình đã giới thiệu xong vòng đầu tiên với 7 ký tự. Bây giờ, mình sẽ đánh các ký tự trong vòng 1. Các bạn luyện tập cách nhận nhé. Vòng thứ hai, lấy vị trí chữ A làm chuẩn, gồm 6 ký tự H, I, K, L, M, N.
Tay trái đặt ở vị trí chữ A. Ta mở tay phải một góc 45 độ, ta được chữ H. Tương tự, từ vị trí chữ H, ta mở tay phải một góc 45 độ, ta được chữ Y. Từ vị trí chữ Y, ta mở tay phải một góc 45 độ, ta được chữ K. Tuy nhiên, nếu đánh như thế này sẽ bị ngược tay, chúng ta có thể đổi tay. Từ vị trí chữ K, ta mở tay trái một góc 45 độ, ta được chữ L. Chữ L là chữ dễ nhớ, các bạn cứ nhớ hai tay chéo thẳng lên là chữ L. Từ vị trí chữ L, ta mở tay trái một góc 45 độ, ta được chữ M. Từ vị trí chữ M, ta mở tay trái một góc 45 độ, ta được chữ N. Chữ N là chữ dễ nhớ, các bạn cứ nhớ hai tay chéo xuống là chữ N. Như vậy, mình đã giới thiệu xong vòng thứ 2 với 6 ký tự. Bây giờ mình sẽ đánh các ký tự trong vòng thứ 2, các bạn luyện tập nhé. Vòng thứ 3, lấy vị trí chữ B làm chuẩn, gồm 5 ký tự O, P, Q, R, S. Tay trái đặt ở vị trí chữ B, ta mở tay phải một góc 45 độ, ta được chữ O. Tương tự, từ vị trí chữ O, ta mở tay phải một góc 45 độ, ta được chữ P. Tuy nhiên, nếu đánh như thế này sẽ bị ngược tay, chúng ta có thể đổi tay. Từ vị trí chữ B, ta mở tay trái một góc 45 độ, ta được chữ Q. Từ vị trí chữ Q, ta mở tay trái một góc 45 độ, ta được chữ R. Chữ R là chữ dễ nhớ, các bạn cứ nhớ hai tay thẳng sang ngang là chữ R. Từ vị trí chữ R, ta mở tay trái một góc 45 độ, ta được chữ S. Như vậy, mình đã giới thiệu xong vòng thứ 3 với 5 ký tự. Bây giờ, mình sẽ đánh các ký tự trong vòng thứ 3, các bạn luyện tập cách nhận nhé. Vòng thứ 4, lấy vị trí chữ C làm chuẩn, gồm 3 ký tự T, U, Y dài và phím chức năng là xóa ký tự. Tay phải đặt ở vị trí chữ C, ta mở tay trái một góc 45 độ, ta được chữ T. Từ vị trí chữ T, ta mở tay trái một góc 45 độ, ta được chữ U. Chữ U là chữ dễ nhớ, các bạn cứ nhớ hai tay chéo lên là chữ U. Từ vị trí chữ U, ta mở tay trái một góc 45 độ, ta được chữ Y dài. Từ vị trí chữ Y dài, ta mở tay trái một góc 45 độ, ta được phím chức năng là xóa ký tự. Nghĩa là khi đánh tín hiệu này bao nhiêu lần thì sẽ xóa bấy nhiêu ký tự đã đánh liền trước đó. Như vậy, mình đã giới thiệu xong vòng thứ 4. Bây giờ, mình sẽ đánh các ký tự trong vòng thứ 4, các bạn luyện tập cách nhận nhé. Vòng thứ 5, lấy vị trí chữ D làm chuẩn, gồm 2 ký tự G, V và phím chức năng là đánh số. Tay phải đặt ở vị trí chữ D, ta mở tay trái một góc 45 độ, ta được phím chức năng là đánh số. Nên là khi đánh tín hiệu này, những chữ cái tiếp theo sẽ được hiểu là những con số. Khi đánh tín hiệu này lần nữa có nghĩa là đóng số, những chữ cái tiếp theo sẽ được trả về là những ký tự bình thường. Từ vị trí đánh số, ta mở tay trái một góc 45 độ, ta được chữ G. Từ vị trí chữ G, ta mở tay trái một góc 45 độ, ta được chữ V. Như vậy, mình đã giới thiệu xong vòng thứ 5. Bây giờ, mình sẽ đánh các ký tự trong vòng thứ 5, các bạn luyện tập cách nhận nhé.
Vòng thứ 6, lấy vị trí chữ E làm chuẩn, gồm hai ký tự W, X. Tay trái đặt ở vị trí chữ E, ta mở tay phải một góc 45 độ, ta được chữ W. Từ vị trí chữ W, ta mở tay phải một góc 45 độ, ta được chữ X. Như vậy, mình đã giới thiệu xong vòng thứ 6. Bây giờ mình sẽ đánh các ký tự trong vòng thứ 6, các bạn luyện tập nhé. Vòng thứ 7, lấy vị trí chữ F làm chuẩn, gồm một ký tự là chữ Z. Tay trái đặt ở vị trí chữ F, ta mở tay phải một góc 45 độ, ta được chữ Z. Như vậy, mình đã giới thiệu xong bảng semaphore gồm 26 ký tự và hai phím chức năng là xóa chữ và đánh số. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách đánh các chữ số từ 1 đến 9 và số 0. Số 1 đến 9 tương ứng với chữ A đến chữ Y ngắn và số 0 tương ứng chữ J. Ví dụ, khi đánh tín hiệu đánh số, ta sẽ hiểu các ký tự phía sau là những con số. Chữ A tương ứng số 1, chữ B tương ứng số 2, chữ C tương ứng số 3, chữ D tương ứng số 4, chữ E tương ứng số 5, chữ S tương ứng số 6, chữ G tương ứng số 7, chữ H tương ứng số 8, chữ Y ngắn tương ứng số 9 và chữ J tương ứng số 0. Khi đánh tín hiệu đánh số một lần nữa, có nghĩa là tắt đánh số, ta sẽ hiểu các ký tự phía sau không còn là những con số nữa mà đã trở về ký tự rồi. Semaphore là một khóa hay ra phim ra mặt thư dựa vào 7 vị trí cánh tay tương ứng với các ký tự. Người ta thường ra những khóa mặt thư liên quan đến 7 sắc cầu vồng, 7 thứ trong một tuần, vân vân. Cách giải mặt thư semaphore và các ví dụ mình đã trình bày chi tiết trong video phần 1 mặt thư hệ thống thay thế và giờ chỗ đã đăng tải trên kênh video Việt Kỹ năng. Các bạn có thể tìm và xem lại. Do vị trí cờ của người phát tin và người nhận tin bị ngược nhau nên người nhận dễ bị nhầm lẫn các chữ đối xứng, ví dụ chữ A và chữ G, vân vân. Nên để các bạn dễ thuộc, dễ nhớ, không sợ bị nhận nhầm ký tự, thì hôm nay họ sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn phương pháp đối xứng. Chữ A đối xứng với chữ G, chữ B đối xứng với chữ S, chữ C đối xứng với chữ E, chữ H đối xứng với chữ Z, chữ Y ngắn đối xứng với chữ X, chữ K đối xứng với chữ V, chữ L đối xứng với xóa chữ, chữ M đối xứng với chữ S, chữ O đối xứng với chữ W, chữ P đối xứng với chữ J, chữ Q đối xứng với chữ Y dài, chữ T đối xứng với đánh số. Các ký tự đặc biệt là N, R, U và D. Các bạn lưu ý, giải mặt thư semaphore đối xứng chỉ áp dụng đối với đối xứng hai bên với nhau. Ví dụ như chữ A đối xứng với G, B với S, không áp dụng với đối xứng trên dưới như chữ U với N, chữ R với D. Cách giải mặt thư semaphore và các ví dụ mình đã trình bày chi tiết trong video phần 1 mặt thư hệ thống thay thế và dự chỗ đã đăng tải trên kênh video kỹ năng. Các bạn có thể tìm và xem lại. Mình đã hướng dẫn hai cách học thuộc nhanh semaphore. Bây giờ mình sẽ đánh toàn bộ 26 chữ cái theo thứ tự từ A đến Z để các bạn có cái nhìn toàn diện.
2. Làm thế nào để nhận nhanh hoặc phát đúng bản tin semaphore? Những người mới bắt đầu thường dùng các nét gạch hoặc bút ký để ghi lại vị trí tay của người phát, mắt nhìn tay gạch. Tuy nhiên, phương án này chỉ là tạm thời nếu bạn chưa nhớ bản semaphore, bởi vì mắt bạn nhìn người phát, tay bạn gạch vào giấy thì có thể bản gạch chữ này nó sẽ chồng hoặc là sang chữ khác. Chưa kể bạn phải tốn một bước để chuyển các nét gạch sang ký tự. Thì do đó, để nhận nhanh không có cách nào khác ngoài việc bạn phải thuộc bảng chữ cái semaphore. Để khi nhận bản tin, bạn sẽ viết thẳng chữ cái vào giấy và khi nhận xong, chỉ cần kiểm tra qua một lần rồi nộp đáp án. Nhiều tài liệu khuyên bạn nên tập đánh trước gương để luyện tập cách nhận. Tuy nhiên, đối với những bạn mới bắt đầu thì mình khuyên không nên dùng cách này, bởi vì bạn chưa nhớ hết các ký tự, bạn chưa phân biệt và nhớ được bảng chữ đối xứng thì sẽ dễ tạo hóa nhập ma hơn. Khi nào bạn đã thuộc và nắm chắc bảng đối xứng thì bạn có thể sử dụng thêm cách này để luyện tập cách nhận bản tin. Nếu chỉ có một mình bạn, nên rủ thêm một người bạn luyện tập cùng sẽ hứng thú và hỗ trợ cho nhau. Một người phát, một người nhận và đổi ngược lại. Khi phát bản tin semaphore, cần lưu ý không được di chuyển, tốc độ phát nên giữ đều. Vì mục đích của semaphore là truyền tin, nên tùy trình độ của người nhận mà chọn tốc độ phát cho phù hợp. Như vậy, Thọ đã chia sẻ cùng các bạn các cách để học thuộc nhanh, nhớ lâu, nhận nhanh, bắt đúng semaphore. Đừng quên like, share và đăng ký kênh Dây Điều Kỹ Năng. Xin chào và hẹn gặp lại.